Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món kem nữa cũng rất là đơn giản và dễ thực hiện. Các nguyên liệu thì các bạn có thể là tìm mua ở bất cứ các chợ cũng như là siêu thị nào. Đó là kem đậu xanh. Và để làm được món kem đậu xanh, các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm: ở đây là 50g đậu xanh cà và 50g đậu xanh còn nguyên hạt như thế này. Các bạn cũng có thể là dùng hoàn toàn từ đậu xanh cà hoặc là hoàn toàn từ đậu xanh nguyên hạt như thế này cũng được. Tuy nhiên thì hôm nay mình sẽ kết hợp giữa hai loại đậu xanh, đó là đậu xanh cà và đậu xanh còn vỏ như thế này. Thì tổng cộng là 100g. Các bạn ngâm vào trong nước như thế này trong khoảng thời gian ít nhất là 2 tiếng đồng hồ để cho đậu có thời gian mềm. Khi mà mình luộc hoặc là mình hấp thì đậu cũng sẽ nhanh chín hơn. Rồi tiếp theo nữa đó là 250g nước cốt dừa. Và đây là 15g đường, 50g sữa đặc. Và đây là 10g bột mì. Ở đây mình dùng bột mì đa dụng. Và đây là 10g bột bắp. Rồi, nguyên liệu chỉ đơn giản như thế này thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món kem đậu xanh này nhé. Rồi, mình đã cho đậu xanh vào hai nồi khác nhau nha các bạn. Thì các bạn cho nước xăm xắp thôi. Khi nào mà mình trong quá trình mình luộc mà mình thấy đậu nó chưa có mềm thì các bạn sẽ châm nước thêm. Rồi, đậu đã chín rồi ha các bạn. Bây giờ các bạn thấy nè, đậu nó đã mềm, nở được như thế này, nhưng mà nó không có bị quá nát nha. Rồi bây giờ mình tắt bếp nè. Rồi tương tự thì đậu xanh cà các bạn cũng sẽ luộc chín luôn và cho nước xăm xắp á. Rồi tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình một cái chén, các bạn cho 10g bột mì và 10g bột bắp. Các bạn cho vào đây một ít nước lọc để mình hòa tan. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi nấu nước cốt dừa. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đi xay đậu nha. Mình cho hết 50g đậu xanh cà đã luộc chín vào. Rồi các bạn cho một nửa đậu xanh nguyên hạt mình đã luộc chín, khoảng 25g đó các bạn. Một nửa còn lại thì khi nào mà mình cho vào khuôn cho vào khuôn kem thì mình sẽ cho vào ha. Mình cho vào đây là 50ml nước cốt dừa để mình xay. Nếu các bạn nhận thấy là đậu nó hơi đặc khó xay thì các bạn có thể là cho thêm nước cốt dừa. Mình sẽ cho thêm 50ml nữa. Rồi còn lại bao nhiêu nước cốt dừa thì mình sẽ cho hết vào trong nồi để mình đi nấu nha. Giờ mình cho vào đây là 50g sữa đặc nè. Rồi cho vào đây 15g đường. Rồi bây giờ mình sẽ cho lên bếp và mình nấu. Các bạn để mức lửa nhỏ vừa giúp mình ha. Lúc này thì nước cốt dừa nó cũng đã bốc hơi lên. Thì các bạn sẽ cho hỗn hợp đậu xanh mình đã xay nhuyễn, bây giờ mình cho vào. Rồi mình có cho thêm khoảng 50ml nước lọc vào trong cối xay để mình tráng hết cái lượng đậu còn sót lại trong cối nha. Nếu mà các bạn muốn món kem đậu xanh của mình nó béo ngon hơn thì các bạn có thể là cho nước cốt dừa vào trong cối để mình tráng cũng được, hoặc là sữa tươi mình tráng cũng được nha. Ở đây mình hết nước cốt dừa rồi, mình sẽ cho nước lọc bình thường. Rồi mình vẫn để mức lửa nhỏ vừa. Giờ mình khuấy. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho hỗn hợp bột mì và bột bắp mình cho vào. Mình cho từ từ nha các bạn. Vừa cho các bạn vừa khuấy đến khi nó sánh lại như các bạn mong muốn thì các bạn sẽ dừng ha. Lý do mình sẽ cho bột bắp và bột mì vào là để giúp cho món kem của mình nó sẽ ngon, cũng như là nó sẽ dẻo hơn và nó lâu tan hơn đó các bạn. Rồi như vậy là mình đã cho hết hỗn hợp bột vào ha. Rồi tiếp tục mình khuấy với mức lửa nhỏ vừa cho đến khi hỗn hợp này nó sôi trở lại thì các bạn sẽ tắt bếp. Các bạn vẫn phải tiếp tục khuấy nha. Rồi mình cũng xin nói thêm là về cái độ ngọt của món kem thì các bạn có thể là tùy ý tăng hoặc là giảm. Nếu như các bạn thích món kem ngọt hơn của mình thì các bạn sẽ tăng cái lượng đường lên hoặc là tăng cái lượng sữa đặc lên ha. Rồi lúc này các bạn thấy là đây, hỗn hợp đậu xanh nó đã sôi trở lại, nó sôi nhẹ trở lại thôi, không cần phải sôi bùng đâu nha các bạn. Và nó sánh là như thế này nè. Đó, sánh như thế này là vừa nha các bạn, không quá loãng đâu.
Như thế này là vừa rồi, rất là béo luôn. Kem của mình sẽ rất là ngon. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp, nhắc khỏi bếp rồi nha các bạn. Rồi ở đây mình có được những cái khuôn kem nè các bạn. Đây, bản dẹt hoặc là bản tròn. Các bạn chờ cho hỗn hợp kem của mình á nó nguội bớt một chút rồi các bạn hãy cho vào khuôn nha. Rồi trong thời gian đó thì mình sẽ cho đậu xanh nguyên hạt vào trước nè. Trường hợp mà nhà của các bạn mà không có cái khuôn kem giống như của mình á thì các bạn có thể là cho vào những cái túi nhỏ nhỏ, túi đựng sữa chua các bạn. Rồi mình đã cho kem vào hết rồi. Bạn sẽ gõ nhẹ nhẹ như thế này nè. Rồi bây giờ thì mình sẽ đậy nắp lại. Rồi cứ như vậy mà các bạn cho vào trong ngăn đá có tủ lạnh, đến khi nào kem đông lại thì các bạn sẽ lấy ra và thưởng thức nha. Rồi đây là kem đậu xanh sau khi mình đã cho vào trong ngăn đá có tủ lạnh đó các bạn. Thì từ tối qua đến giờ, bây giờ thì mình sẽ mang ra và thưởng thức ha. Nếu như các bạn muốn lấy dễ dàng thì các bạn chỉ cần nhúng kem qua với nước. Các bạn nhúng nguyên cái khuôn này nè vào trong nước á, thì mình sẽ lấy kem ra được. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm món kem đậu xanh thật là thơm ngon. Và đặc biệt đó là kem của mình dẻo, ngon và lâu tan đó các bạn. Rồi nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món kem đậu xanh, các bạn đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình. Cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món kem đậu xanh tại nhà này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Một lần nữa chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại. Bye bye. Mời các bạn cùng mình thưởng thức nha. Rất là ngon luôn các bạn. Với mình á, như thế này là được rồi. Nhưng mà nếu như các bạn nào mà thích món kem của mình ngọt hơn á, như mình đã nói, thì các bạn có thể là tùy ý tăng lên nha. Kem mềm lắm các bạn.